Chào bạn, có một khán giả có bí mật nói về một vấn đề là tại sao văn hóa Trung Quốc thích chơi người ta làm ăn gì? Tức là văn hóa Trung Quốc có phát minh ra nhiều cụm từ để hình dung dân tộc khác là giống như động vật. Ví dụ lạc của Lạc Việt, bộ thủ chữ Hán của nó có thể ám thị đó có đặc trưng của con chim, con lợn hay con ngựa. Thật ra đó là một biểu hiện của chủ nghĩa trung tâm chữ Hán, tức là thấy những dân tộc không biết viết chữ Hán là man di và giống như động vật. Nhưng mà sau khi những man di biết viết chữ Hán rồi thì sẽ không gọi họ là man di nữa. Thật ra đó cũng không phải là một đặc trưng chỉ có ở trên văn hóa Trung Hoa. Ví dụ ngày xưa người Hy Lạp gọi man di là barbarian, đó là vì muốn che giấu những người không biết nói tiếng Hy Lạp là giống như con bé nói chuyện, barbarians. Nhưng mà Trung Quốc có một điều khác biệt, trong văn minh khác, người ta coi thường dân tộc khác là vì dân tộc khác không biết nói ngôn ngữ của mình. Cùng trong văn minh Trung Hoa, người ta coi thường dân tộc khác là vì dân tộc khác không biết sử dụng chữ Hán. Bây giờ có một số người Trung Quốc có tâm lý coi thường người dân ở khu vực Đông Á, chủ yếu là Hàn Quốc, Nhật Bản và Việt Nam. Căn cứ của lòng tự hào của họ chính là vì những khu vực này từng có chịu ảnh hưởng của văn hóa chữ Hán. Và nhắc đến văn hóa chữ Hán, tất nhiên Trung Quốc là trung tâm. Nhưng mà đáng tiếc là bây giờ chữ Hán đã không có sự ảnh hưởng nữa. Bây giờ tiếng Anh là bá chủ của thế giới, cho nên khi đối mặt với tiếng Anh, người Trung Quốc thật ra có một tâm lý tự ti. Đó là vì sao khi tiếp viên hàng không của Cathay Pacific che giấu hành khách Trung Quốc không biết nói tiếng Anh, đó có thể kích thích phản ứng dữ dội của cộng đồng mạng Trung Quốc. Mình tin rằng nếu tiếp viên hàng không đó che giấu hành khách Trung Quốc không biết nói tiếng Ả Rập thì sẽ không có ai quan tâm. Ngày xưa khi đối ngoại, người Trung Quốc coi thường dân tộc khác là vì thấy họ không biết sử dụng chữ Hán. Còn đối nội cũng sẽ dựa trên tiêu chuẩn này. Chúng tôi đều là người Hán, nhưng tôi có thể viết bài chữ Hán tốt hơn, thì tôi là người Hán văn minh hơn. Bạn viết bài chữ Hán là tệ hơn, cho nên bạn là người Hán kém văn minh hơn. Và thông thường tiêu chuẩn phán đoán là dựa trên thành tích của khoa cử, tức là bên nào có sản xuất nhiều tiến sĩ đỗ khoa cử thì bên ấy là địa phương có văn minh hơn. Cho nên ngày xưa Chiết Giang và Giang Tô là địa phương văn minh nhất, tại vì họ có sĩ phu nhiều nhất. Tất nhiên bây giờ đã có một chút thay đổi rồi, tại vì bây giờ không có khoa cử rồi và mỗi người đều biết sử dụng chữ Hán rồi. Bây giờ người Trung Quốc là chuyển sang chủ nghĩa trung tâm tiếng phổ thông, và nạn nhân của chủ nghĩa như vậy tất nhiên là người Quảng Đông và người Hồng Kông, cũng bao gồm người Đài Loan. Ngay cả kinh tế của họ là phát triển hơn nhưng vẫn được coi là người man di trong nội bộ cộng đồng người Trung Quốc. Nếu mình muốn tiếp tục nói về chủ đề này thì sẽ phải nói kỹ hơn về sự phân biệt vùng miền của Trung Quốc. Nhưng đó sẽ có một vấn đề là nội dung của nó không đủ nhiều để mình làm một video có 25 phút. Thưa quý vị, may mắn là cũng có một khán giả khác có bí mật nói về một vấn đề là chủ nghĩa dân tộc là hình thành dựa trên yếu tố gì. Mình biết có nhiều người Việt Nam có tình cảm rất phức tạp với Trung Quốc. Ngày xưa Việt Nam là cùng với Trung Quốc đi theo Nho giáo, bây giờ cũng là cùng với Trung Quốc đi theo chủ nghĩa Mác Lênin. Trên bề mặt Trung Quốc và Việt Nam nên là hai anh em, nhưng trên thực tế có nhiều người Việt Nam sẽ không nghĩ vậy. Tại sao kỳ vậy? Theo ý kiến cá nhân mình, có một phần lý do là trong hiện đại người ta làm quen thấy một nhóm người là một dân tộc. Nhận thức như vậy không thể nói là không đúng, nhưng chắc là sẽ phớt lờ một số thứ. Tại vì dân tộc là một khái niệm, khi chúng ta lấy khái niệm này để định nhớ và hình dung một nhóm người, ít hay nhiều chúng ta sẽ giảm bớt một số chi tiết trong đó để phù hợp với tầng tầng của chúng ta. Bây giờ Trung Quốc được coi là một dân tộc thống nhất, thật ra chủ yếu là vì họ đều biết sử dụng chữ Hán và biết nói tiếng phổ thông. Nhưng mà ít hay nhiều, nhận thức như vậy chắc là sẽ phớt lờ một số chi tiết mà không đồng đều trong nội bộ của họ. Ví dụ sự khác biệt của tín ngưỡng, có một số người đi theo Kitô giáo, cũng có một số người khác đi theo thuyết vô thần. Ví dụ sự khác biệt của phong tục tập quán, người phương Bắc thích ăn sủi cảo trong ngày Tết, còn người Quảng Đông thích ăn quýt trong ngày Tết. Ví dụ có một số khu vực rất phát triển, cũng có một số khu vực rất thiếu phát triển. Những chi tiết của sự khác biệt là quan trọng hay không quan trọng, mỗi người đều có ý tưởng của riêng mình. Khi người ta cảm thấy đó là rất quan trọng thì đó sẽ tạo nên sự phân biệt vùng miền. Khi người ta cảm thấy đó là không quan trọng thì đó sẽ tạo nên đặc sắc cho sự phát triển ngành du lịch. Cũng có khi mà người ta cảm thấy đó có thể đại diện một biên giới dân tộc thì đó sẽ tạo nên vận động phân liệt. Bây giờ Trung Quốc là một quốc gia, cũng là một dân tộc, nhưng trong nội bộ của họ cũng có nhiều dân tộc nhỏ. Thì cốt lõi của chủ nghĩa dân tộc của Trung Quốc là gì?
theo mình, chúng ta nên hiểu biết Trung Quốc hiện tại là hình thành như thế nào trước. Và nội dung tiếp theo, thật ra đa phần chúng tôi mình đều từng có nhắc đến trong những video hồi trước, và trong video hôm nay mình sẽ kể lại một cái mạch lạc hơn. Hy vọng sau khi các bạn coi rồi có thể có nhận thức bình tĩnh hơn về cả Trung Quốc và chủ nghĩa dân tộc.